Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ một món bánh mà rất được người Hoa thường làm vào dịp năm mới. Bánh có tên là bánh củ năng hay là củ năng cao. Bánh có ý nghĩa là vươn cao, tiến cao, những cái điều tốt đẹp. Bánh làm rất là đơn giản và khi ăn thanh mát nè, ngọt nhẹ, ngon lắm luôn. Cách làm như thế nào thì bây giờ mình cùng vào bếp làm món bánh củ năng này với Diễm nha. Bánh này làm rất là đơn giản nhưng mà quan trọng là mình phải có cái tinh bột củ năng á, thì bánh nó mới ngon được. Tinh bột củ năng á, thì Diễm dùng hiệu này. Tinh bột càng ngon á, thì cái bánh làm xong nó sẽ trong nè, nó dai và nó giòn. Với công thức này á, thì mình cần 100g tinh bột củ năng. Mình lưu ý là mình không thay thế tinh bột năng hoặc là những cái tinh bột khác nha. Tinh bột năng và tinh bột củ năng khác nhau rất là nhiều. Mình cho bột vào trong một cái thau, sau đó mình cho vào 200ml nước ở nhiệt độ phòng. Rồi bây giờ mình sẽ khuấy cho bột tan hoàn toàn nha. Tinh bột này nó hơi khô, vì vậy mình nên khuấy kỹ chút, tránh cho bột nó còn chưa có tan hẳn đó. Bột này á, mình cũng có thể dùng làm bánh su xê, thì cái vỏ bánh của su xê nó sẽ có độ dai giòn rất là ngon. Để bột sang một bên, bây giờ mình đi chuẩn bị củ năng. Củ năng á, thì mình cần 50g củ năng đã gọt vỏ ha. Bên Diễm á, thì Diễm mua cái loại làm sẵn như vậy rất là tiện. Còn nếu mà mình dùng củ năng tươi á, sau khi gọt vỏ thì mình ngâm nước 10 phút rồi mình hãy mang mình làm nha. Củ năng này á, tùy cái củ nó to hay nhỏ. Bây giờ Diễm cắt nó ra thành từng lát, nó có độ dày khoảng cỡ 2mm. Sau đó mình tiếp tục mình cắt cái lát củ năng này ra làm đôi theo chiều dọc. Như vậy là được. Mình đừng có cắt to quá hoặc nhỏ quá cũng không có ngon nha. Đường cho công thức này á, mình cần 100g và nếu mà đúng theo cái công thức gốc mình dùng đường phên. Nhà Diễm đang có đường tán này nên Diễm dùng thử, hoặc là mình có đường thốt nốt mình dùng cũng được luôn. Một cây đường như vậy á, thì Diễm cân nó được 93g thì cũng gần 100g đó. Mình cho đường vào một cái nồi nhỏ ha, rồi mình cho vào đây 200ml nước. Rồi mình bắt cái nồi nước đường này lên, mình nấu cho đường tan. Mình lưu ý là mình nấu cho đường tan thôi, mình đừng có để cho nước nó sôi nhiều thì cái hơi nước nó tỏa đi á, nó làm giảm cái lượng nước. Khi mà Diễm thấy nước sôi á, thì Diễm hạ xuống cái lửa nhỏ ha, Diễm giữ cho nước nóng cho tới khi mà đường nó tan hoàn toàn như vậy. Thì mình mới lấy củ năng hồi nãy mình đã cắt rồi đó, mình cho vào. Mình khuấy đều cái. Rồi mình mới lấy cái phần bột mà hồi nãy mình đã pha nước đó, mình cho vào. Lưu ý là tinh bột lúc nào nó cũng bị lắng đó, vì vậy trước khi mà cho vào mình phải khuấy lên cho nó hòa đều trở lại. Rồi mình cho một lượng vào trong cái hỗn hợp nước đường đang nóng này. Diễm lưu ý là mình chỉ cho 1/3 thôi ha. Lúc này Diễm làm thử đó thì Diễm cho 1/2 cái lượng bột á, thì Diễm thấy lúc mà mình khuấy xong á, bột nó đặc lắm. Như vậy làm cho cái bánh khi mà hấp xong nó không có được mịn. Chút nữa cuối video Diễm sẽ quay cho mình xem. Đó, mình tiếp tục mình để cái lửa trung bình ha, và mình khuấy cho bột nó đặc, nó chuyển sang cái màu trong như vậy. Là mình nhắc khỏi bếp. Và như mình thấy ở đây bột nó rất là đặc luôn. Rồi mình tiếp tục mình lấy cái bột còn lại đó, mình cho vào chung luôn. Như vậy để khi mà mình hấp cái bánh á, bánh nó sẽ không có bị lắng bột. Tinh bột á thì rất là nhanh chín, vì vậy khi mà mình trộn bột như vậy á, thì bột nó sẽ hòa đều, nhưng mà mình thấy nó cũng bắt đầu đặc như vậy. Và mình nhìn ở đây, khi mà đặc á, thì bột nó không có mướt được, và lúc mà mình cho vào trong khuôn á, nó không có phẳng, không có mịn đẹp. Vì vậy Diễm có lưu ý là lúc mà mình cho một lượng bột vào trong nước đường á, mình chỉ cho khoảng 1/3 với 1/4 thôi, cho phân nửa thì hơi nhiều. Và để cho cái bánh thơm ngon hơn á, thì mình có thêm một cách nữa, đó chính là mình sẽ thắng đường. Thì Diễm lấy một cái nồi nhỏ nè, Diễm cho vào đây 100g đường cát. Tiếp theo mình có 2 muỗng canh nước. Rồi mình mang cái nồi nước đường này lên mình thắng kiểu như caramel vậy đó. Mình cứ để cái lửa lớn ha, khi mà mình thấy bắt đầu đường nó tan rồi, nước nó sôi sùng sục quá thì mình hạ xuống lửa trung bình nếu mà mình chưa có quen thắng đường. Diễm thì Diễm để cái lửa lớn luôn và mình canh. Đường nó sẽ chuyển màu từ ngoài vào trong, đó mình thấy cái rìa nó sẽ chuyển sang cái màu vàng nhạt trước. Thì lúc này mình canh ha, Diễm thấy vừa vàng như vậy là Diễm nhắc cái nồi rồi khỏi bếp liền. Và bắt đầu mình lắc đều như vậy để cho cái caramel này cái màu nó được chuyển đều hơn.
Và Diễm lưu ý là tùy mình thích nha. Nếu mà mình không có thích bánh nó có cái vị đắng nhẹ đó thì mình sẽ thắng cái nước đường cái màu nhạt thôi. Diễm thì Diễm thấy mình thắng cái màu cánh gián á, thì khi cái bánh xong cái màu rất là đẹp, đồng thời mình ăn nó có cái vị đắng nhẹ, và tất nhiên đường nó cháy chút á, thì nó có cái mùi thơm hơn. Để cẩn thận á, thì Diễm tắt cái bếp luôn nè. Tại vì nếu mà mình để cái bếp nóng, mình để cái nồi xuống thì cái màu caramel nó sẽ tiếp tục nó chuyển màu. Mình để ở đây cho caramel nó nguội khoảng 1-2 phút á, rồi mình lấy 200ml nước á, mình cho vào. Mình cũng có thể cho lúc mà cái màu caramel nó vừa đạt, nhưng mà lúc đó nước nó sẽ dâng lên rất là nhiều, tùy mình nha. Diễm thì Diễm đợi chút. Và lúc mà mình cho nước vào thì caramel nó sẽ bị cứng trở lại. Vì vậy á, mình bật bếp lên nha, mình để cái lửa nhỏ hoặc lửa trung bình và mình khuấy cho cái đường này nó tan hoàn toàn. Mùi rất là thơm. Sau khi đường tan xong rồi thì Diễm mới lấy 50g củ năng đã cắt đó, Diễm cho vào. Rồi cái phần bột mình đã khuấy đó, mình cũng cho vào, và lần này Diễm rút kinh nghiệm, Diễm chỉ cho 1/3 cái lượng bột thôi. Vì vậy khi mà mình khuấy xong cái bột nó sẽ mịn đẹp hơn nhiều. Mình vẫn giữ cái lửa nhỏ nha. Đó, mình khuấy và mình khi thấy chưa có trong đâu, vừa đặt như vậy là mình nhắc khỏi bếp được rồi. Không cần phải đợi cái bột này nó trong trên bếp đâu, tại vì tinh bột nó chín rất là nhanh. Khi mà Diễm nhắc khỏi bếp và mình thấy ở đây bột nó đã chuyển sang trong và nó mềm, nó dẻo chứ nó không có đặc như hồi nãy ha. Đó, thì lúc này mình mới lấy cái phần bột còn lại đó, mình cho vào. Nếu mà mình muốn chính xác á, thì cái hỗn hợp bột này nó là 300g thì mình sẽ cho 100g cái hỗn hợp bột vào chung với nước đường trước. Còn 200g thì mình sẽ chừa lại. Khi mà mình khuấy cái hỗn hợp bột sệt rồi á, thì mình cho hết. Đó, sau khi khuấy xong mình thấy cái bột nó sẽ mềm như vậy, nhưng mà nó không có bị lắng bột nha. Mình cho vào trong một cái khuôn ha. Khuôn này nó có kích thước là 10 x 15cm, hoặc là mình dùng khuôn hình vuông cũng được, khuôn hình tròn cũng được luôn. Rồi mình cho bột vào. Còn đây là bột Diễm khuấy lần đầu tiên, Diễm khuấy đặc hơn thì như mình thấy ở đây không có mịn được ha, tại bột nó đã đặc rồi. Mình mang bánh đi mình hấp liền nha. Diễm cho vào trong cái sửng tre. Nếu mà mình dùng sửng nhôm á, thì mình nên lấy một cái tờ giấy nhôm mình đậy lại, tránh cho hơi nước nó nhiễu vào trong bánh. Nước sôi á, thì mình cho cái sửng hấp lên và mình hấp ở lửa trung bình trong khoảng thời gian là 30 phút thì Diễm thấy bánh chín ngon. Bánh này rất là dễ ở chỗ là nếu mà mình mở ra mà mình thấy bánh nó vẫn còn đục á, là bánh nó chưa chín, trong khi bánh nó đã trong như vậy là bánh nó đã chín kỹ rồi. Nhắc khỏi bếp á, thì mình sẽ để cho bánh nguội nha. Bánh vừa nguội là mình có thể ăn liền, nó có cái độ giòn dai rất là ngon. Ăn không hết á, thì mình cất vào trong tủ lạnh, và cất vào trong tủ lạnh khi ăn thì mình sẽ có cách làm nóng lại ngon hơn nữa. Đó, cái này là Diễm pha bột đặc hơn thì khi mà mình thấy hấp xong nó không có được mịn, và mình thấy cái màu đường tự nhiên thì nó không có đẹp như là cái màu mà đường mà mình thắng caramel. Cái này là Diễm đã để nguội qua đêm nè. Mình so sánh mình thấy hai cái màu nó khác nhau, chênh lệch rất là nhiều luôn ha. Diễm thì Diễm thấy mình thắng caramel lên, cái màu vừa đẹp mà ăn cái bánh nó lại thơm nữa. Ngoài đường tán này mình cũng có thể dùng đường thốt nốt á, thì Diễm thấy cái màu có thể nó sẽ đẹp và nó ngon hơn. Lấy ra rất là dễ ha. Diễm lấy ra Diễm chỉ cần khởi nhẹ thôi là Diễm lấy cái bánh ra được. Bánh này thật ra rất là dễ làm, chỉ có cái lưu ý là lúc mà mình khuấy bột thôi. Cái bánh nó mướt đẹp hay không là do cái cách mình khuấy bột nó lỏng hay là nó đặc. Đừng có loãng quá thì lúc mà mình cho củ năng vào nó sẽ bị lắng xuống bên dưới. Nó phải có một cái độ sệt vừa đủ. Khi cắt á, thì mình cứ cho dao á, mình sắn xuống như vậy là được. Bánh đạt á, thì mình thấy cái bột rất là trong nè, có màu hổ phách rất là đẹp luôn. Bánh khi mà vừa nguội á, mình ăn liền nó sẽ có cái độ dai giòn, nó mềm, nó dẻo rất là ngon. Còn nếu mà mình để qua đêm hoặc là mình cất vào trong tủ lạnh á, thì bánh nó sẽ săn lại, nó chắc hơn. Nó như Diễm cầm ở đây, mình bẻ lại mình thấy nó có một cái độ dai ha, kết dính rất là tốt luôn. Tùy mình thích á, mình có thể để nguyên một cái miếng bánh như vậy. Còn ở đây thì Diễm cắt ra làm đôi nè. Và khi mà bánh nguội hoặc là bánh mình cất vào trong tủ lạnh rồi đó, để ngon hơn mình sẽ mang mình chiên sơ ha. Mình dùng chảo chống dính và mình cho chút xíu dầu ăn vào thôi. Mình để lửa trung bình và mình chiên cho bánh nó vàng hai mặt là được. Món bánh củ năng này mình sẽ thấy trong một vài tiệm điểm sắm. Hồi xưa thì rất là nhiều nhưng bây giờ cũng chỉ có vài tiệm có thôi. Lúc mà mình chiên thì cái bánh nó sẽ trong trở lại, nhìn rất là đẹp luôn.
Đó, mình trở đều hai mặt ha, mình thấy á, nó rợp lên và nó vàng như vậy là được. Khi mà mình chiên á, mình ăn á, có chút xíu dầu nó tạo cái vị béo, đồng thời nó sẽ thơm hơn, nó trong, nó dai nhưng mà có cái độ giòn hấp dẫn lắm luôn. Lúc Diễm đăng video này á, thì ở Việt Nam đã bước sang năm Ất Tỵ rồi. Nhưng dịp năm mới, Diễm kính chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em một năm an khang thịnh vượng, vạn sự như ý. Diễm cảm ơn cô chú, anh chị, các bạn và các em rất là nhiều đã ủng hộ Diễm trong suốt những năm vừa qua. Diễm hy vọng trong năm mới sẽ chia sẻ thêm được thật nhiều món ăn ngon để làm phong phú thêm cho bữa ăn gia đình. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.